quý vị khán giả thân yêu đang đến với chương trình Chọn Ai Đây. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình du lịch từ thành phố Hồ Chí Minh. Phối hợp công ty Đông Tây Promotion thực hiện, được phát sóng vào lúc 21 giờ tối thứ ba hàng tuần trên HTV7. Chúng tôi sẽ có nhiều nghệ sĩ là những người cố vấn, là những người chủ chốt của chương trình sẽ ngồi lên 9 vị trí. Mỗi số phát sóng là 4 người chơi đứng tại 2 vị trí X và O để cùng tham gia với chương trình. Và dĩ nhiên họ sẽ sử dụng cái kỹ năng chơi cờ caro cũng như là phân tích tâm lý của những nghệ sĩ để biết rằng họ đang nói thật hay nói dối, họ biết hay không biết và họ chính xác hay không chính xác. Những người tham gia chương trình luôn muốn mang đến một cái niềm vui cho quý vị vào những ngày cuối tuần, và họ là những người nghệ sĩ đầy ắp tiếng cười, đầy sự khéo léo và đầy sự thông minh. Xin giới thiệu không ai khác đó chính là Lê Dương, Bảo Lâm. Hồ Quang Hiếu. BB Trần. Trời ơi. Thưa quý vị, xin giới thiệu hoàng tử cà phê Chun Phạm. Xin cảm ơn Buka. Coi chừng té, coi chừng té. Quang Trung. Không có cái đẹp đâu. Lâm Vĩ Dạ. Bên đây không phải anh Quỳnh Lập vậy anh? Yano. Lập ơi, đi lộn chương trình rồi cứ. Ủa sao vậy? Em lộn qua chương trình ngày xưa đó. Đâu này bên này ta đang chơi game show. Em mặc đồ rất tự nhiên, không có gì over và diêm dúa cả. Càng ngày càng hơi ngoại hình. Ủa? Mọi người coi cái phòng của em đi. Đó là những cái gì mang tính truyền thống văn hóa Việt Nam. Thì em phải mặc đồ sao cho nó vô cái set của em. Không có văn hóa mà tóc bum bê như em á. Đúng rồi. Văn hóa mà tóc bum bê. Cho tao bum bê cho nó bị dễ thương. Ôi, mặc cho bị dễ thương. Trẻ cho trẻ chung nè. Thôi mà. Ủa wow. Thôi nha mà thôi, trong nhà không mà thôi. Cái làm cái gì vậy thôi. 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 Giải quyết đi anh. Trời đất ơi. Thôi là hồi nãy là cái vỏ đệm nha. Hồi nãy mà chiếc guốc là hai đi hiểu rồi đó. Trời ơi. Chị ơi em xin lỗi chị, cái vỏ đệm á nó mỏng quá, con nó bay lại qua bên chị chứ không có ý chọi chị. Luôn đi. Chương trình người ta đang sang lập nó vô một cái hả vô. Hả vô. Trời ơi, của ông em. Ông em cho em giữ mà. Quý vị cũng thấy rõ cái sự náo nhiệt nó hơi over của lầu 1 và lầu 2. Còn quý vị thấy tầng trệt sang trọng không? Thật sự là sang trọng. Tầng trệt mắc tiền mà, lúc nào mua mắc tiền. Tầng trệt mắc tiền hả? Mặt tiền là ở đây hết anh. Thưa quý vị, là màn mở đầu thì đã xảy ra câu chuyện là họ không hài lòng lẫn nhau ở những bộ đồ. Dạ. Không hài lòng nhất đó là Huỳnh Lập. Bèo hình bèo vàng. Ngày hôm nay đã có đông đủ 9 vị cố vấn của chương trình, những người luôn tạo ra những cuộc đấu nảy lửa trên từng lầu. Dạ. Thì chúng ta cũng phải có những người gọi là chơi đứng dưới đây. Thưa quý vị, chúng ta chào đón hai diễn viên Nam Thư và Lê Lộc. Wow.
Thư đứng bên đây. Kiều nữ làng dũa đứng bên đây. Hả? Là cái gì anh? Mẹ là móng tay, con gái kiều nữ làng dũa. Đây, ở đây xin giới thiệu sơ lược ha. Dạ. Tầng trệt Hồ Hiếu, Chuân Phạm, BB Trần là những người ít nói nhưng luôn mang lại cái thông tin chính xác. Lầu 2 là những người nói nhiều nhưng không hề hiểu nhau ha. Anh Đồng Nai, chị Đồng Tháp với lại chị Seoul. Rồi lầu trên cùng là có những concept nó lạc khí hậu nha. Là cái bé ở giữa cái cầu có con củ chón trên đầu nghĩa là gì anh? Cái não á. Cái bú à? Cái não. Cái não gì Người đó? ta có một cái não, em tới 2 cái não lận. Tại vì chương trình này cần cái sự thông minh và tri thức. Cái não nó đầu lên trên đầu. Thông minh mà em lấy cái não em cột lại nhúm. Hôm nay là có 2 cô gái cũng trong làng hài đến với chúng ta. Chúng ta hãy chơi một cách chân thật nhất. Chân thật. Ở đây xin hỏi Nam Thư, nhìn vào những gương mặt nào Nam Thư sẽ đặt niềm tin nhiều nhất? Giờ hàng thứ nhất, thứ hai, thứ ba với em là quá quen rồi. Em nghĩ chắc là người đáng tin duy nhất trong đây là người nói ít nhất. Là Hồ Hiếu. Dạ. Hoàn toàn sai lầm ha. Đúng rồi, heo. Còn một nhân vật nữa, người yêu của em là heo. Em cực kỳ tin heo luôn. Ủa em người sao chơi với heo không vậy? Không, nickname của Harry là heo. Heo. Tới làm bị dạ. Ó dạ. Chị rồi O Thư, Đông Hương nè. Đông Hương nè. Chị rồi O. Em không bao giờ tin dạ. Xui ghê đó. Tôi sọng hệt, lông hệt, già với O mà răng O không tin tôi rồi hà. Mấy cái nón bữa quay mượn trả chưa? Chưa. Vậy đi. Hồi nãy giờ đó là những lời bình luận về Nam Thư dành cho chúng ta. Còn bây giờ là những lời của chúng ta dành cho Nam Thư. Xin mời Nam Thư bước ra ngoài lắm, mình để qua bé Lộc. Xin mời Nam Thư bước ở đây. Đầu tiên đó là về trang phục của cô ấy ngày hôm nay. Cô mang giày kiểu gì vậy cô Thư? Cô quá gấp gáp, cô vội vàng hay sao mà cô ăn mặc kiểu đó? Sao chọt chiếc này xỏ chiếc kia vậy chị? Ủa chị Thư, chị có vấn đề gì về màu sắc không? Không dạ. Tất cả mọi người tại mình mua tới 2 đôi lận. Mà mình ít quá, cái mùa này xô ế, mọi người hiểu mà. Có mình chị ế nha, chị đừng có nói ai cũng ế như chị chứ. Thấy chưa? Đúng rồi chị. Đã có khiếm khuyết về thời trang rồi thì tư cách gì nói chúng tôi? Không có tiền nói Hardy One cho đi dép trong toilet. Mang liền. Nè, thấy người ta. Đây, không có tiền, lên mang này liền. Chứ không mang chứ được chiếc cái gì được. Ủa, nó là fashion mà. Chun, đẹp không? Em nói một lần. Rồi bé Lộc nè, nói đi em. Đúng rồi, Lộc, nói đi Lộc. Không, Lộc đừng nói Lộc hát đi Lộc. Dạ thôi, ai cũng biết em hát dở mà. Mà có đặt niềm tin vào vài người. Ai em? Đó là anh Lê Dương Bảo Lâm. Chết bị gì? Anh Lê Dương Bảo Lâm có tâm sự với em hoài à. Anh nói em ơi, em là gu của anh đó. Nếu mà anh không có vợ là anh lấy em rồi. Thức giấc thấy sao bồi hồi, ôi tim ta đã đi thật rồi. Có nỗi nhớ dâng lên cồn cao. Không có vợ là anh lấy em rồi. Gia đình ha, 1 vợ 2 đứa con gái nha. Bây giờ vậy, cái điểm nào ở Lê Lộc mà Lê Dương Bảo Lâm thích? Em thích cái miệng á. Cái miệng size XL hả? Dạ. Miệng rộng giống anh đó hả? Lâm ơi, Quỳnh Quỳnh đang coi tivi á Lâm. Không, thực ra Lâm thích là cái kiểu nhanh nhẹn rồi hoạt bát rồi thông minh rồi đó. Ủa vậy sao Lâm không thích em? Chị cọc. Chị cọc quá. Chị cọc. Tại vì bé là dạng em, còn em là dạng chị nó khác. Dạ. Em lớn rồi. Em không muốn ô hay kìa chiến máy bay. Bây giờ là hai bên đã giao lưu nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ nói về luật chơi. Rồi. Luật chơi chọn ai đây? 2 người chơi caro với dấu X và dấu O. Họ sẽ lần lượt chọn một trong 9 nghệ sĩ cố vấn. MC đọc câu hỏi, nghệ sĩ cố vấn đưa đáp án. Nhiệm vụ của người chơi là quyết định tin hoặc không tin đáp án. Nếu quyết định đúng, ký hiệu của bạn sẽ được đánh vào ô bạn đã chọn. Nếu quyết định sai, ký hiệu của đối thủ sẽ đánh vào ô bạn đã chọn. Quyết định tin hay không tin vô cùng quan trọng. Người chơi nào ghi được 3 dấu X hoặc O liên tiếp theo hàng ngang, dọc hoặc hàng chéo đều thắng. Hoặc ai ghi được 5 dấu trước tiên sẽ giành chiến thắng trong trận đó và tiến vào vòng trong. Và bây giờ cùng đến với trận đấu đầu tiên. Sẵn sàng chưa nào? Dạ rồi. Sẵn sàng. Bây giờ thưa quý vị, vòng 1 xin phép được bắt đầu.
sẽ là người khởi động đầu tiên. Quán tù xì chơi công bằng đi. Ok. 2, 3. Quán tù xì. Thắng chọn ai nào Nam Thư? Sự lựa chọn này sẽ mang về cho chúng ta một dấu đầu tiên. Em chọn một người mà lâu lắm rồi em không được gặp. Baby Trần. Ủa? Sau đây là câu hỏi dành cho BB Trần. Dạ. Loài động vật nào được mệnh danh là nhà vô địch nhảy cao nhất thế giới động vật? Dễ luôn. Mấy câu hỏi này là dân chơi mô tô phải biết. Cào cào châu chấu. Con cào Cào cào, cào, châu có cái chấu. bài mà con cào cào nó có cái cánh xanh xanh mà nó người bay á. rất có nhanh là từ vườn cây sang bụi cỏ đó, nó nhảy cái cỡ đó là nhảy rất là cao. Rồi bây giờ em sẽ trả lời cái câu hỏi này là cái con châu chấu. Tại sao? Tôi biết tại sao là BB Trần chọn con châu chấu. Bởi vì người ta có câu châu chấu đá xe. Đúng. Nghĩa là cái lực chân nó phải rất mạnh nó mới có thể đá được chiếc xe. Phải vậy không BB Trần? Châu chấu thì nó bắn xa hơn. Đâu em Nó ra nhảy diễn xa con hơn. châu chấu coi. Rồi, nực cười châu chấu đá xe. Tưởng rằng chống ngã, ai ngờ. Ai ngờ bong gân. Tại vì cái chân nó là có cái khớp mà kiểu mà đó, Đúng rồi. nó giống như nè. Và Thì khi mà làm nó đúng búng anh. thì nó sẽ nó là sai. Rồi. Đáp án cuối cùng được lựa chọn là Châu chấu. châu chấu. BB Trần đã chọn là châu chấu. Vậy thì Nam Thư, bạn có tin hay là không? Tin hay không? Em không tin. Đúng rồi. Không tin. Và không tin là lựa chọn chính xác. Hay ta. Như vậy Nam Thư vừa được một dấu ít đầu tiên. Hay ghê. Động vật được mệnh danh là nhà vô địch nhảy cao nhất thế giới đó chính là con bò chét, Rồi. Hay với quá. khả năng nhảy cao gấp 100 lần chiều dài cơ thể. Mở mang kiến thức nè. Harry Won, em là người Hàn Quốc, em biết bò chét không? Con ve con rận á chị. Có biết bò chét không? Biết Cái bò con chị. mà trên con chó vậy. Bò nó chết thì con bò chết. Con nhộng mà ở Hàn Quốc có ăn món xào để ăn đó. Là con sâu phải Là không con anh? bò chét là y chang con đó, mai mốt mua về xào ăn. Ok anh. Bò chét sao giống con đó được anh? Đi quay về gọi điện nhắn xin dẫn đi ăn bò chét xào đặc sản. Xào bơ nha chị. Quận 6. Ok chị. Ok. Chị ăn chung với em nha. Đó, hiểu rồi đó. Hiểu rồi đó. Hiểu hả? Rồi, bây giờ là lượt thứ hai. Mời Lê Lộc hãy chọn vị trí. Em xin chọn chị Harry Won. Trời ơi. Harry Won, có thích động vật không? Em mê Mê con gì? con mèo. Câu hỏi của chúng tôi là con mèo có bao nhiêu ngón chân? Ồ, thiệt hả anh? Trời chị, đây là chất thưởng của em. Đây, con mèo, em lúc nào cũng cắt móng cho con mèo. Đó, nhưng có mà nhớ con mèo cũng giống như con người thôi. 10 ngón. Coi chừng cái chân lộn danh thành đó. Là nó có 4 cái chân lận nha chị. Một con mèo có bao nhiêu ngón? Một con mèo có 18 ngón. Cái cục thịt nó lủng lẳng ở đây. Đúng rồi. Yeah, cái tính cái đó, cái giống như là cái một ở trên thì nó có cục, ở dưới nó Cái không đó là có cục. như cục thịt Móng dương neo, móng rồi. neo. Harry, đáp án cuối cùng là bao nhiêu? 18. Rồi, Lê Lộc xin hỏi có tin hay là không? Em tin 100%. Tại vì là nhà chị Harry nuôi mèo rất nhiều. Và lựa chọn của Lê Lộc là sự lựa chọn chính xác. Cảm ơn chị. Không có chi. Hai bàn chân trước của mèo có 5 ngón và hai bàn chân sau là 4 ngón. Như vậy là hai bạn đang cân bằng ha, mỗi người đều có một dấu và mỗi người đều có một hàng riêng biệt, chưa ai xâm phạm. Bây giờ là lượt của Nam Thư. Dạ. Cho em đi. Người ta ế quá. Anh Giang tức là mình sẽ đánh caro trên các bạn đúng không? Ngang, chéo hoặc dọc. Đúng rồi. Ê quá. Chị ơi chị ơi. Vì cái sự gọi là cởi áo kêu gọi nhiệt tình em xin chọn Lê Dương Bảo Lâm. Rồi. Đóng vô. Ai Lâm cũng mời gọi hết trơn. Câu hỏi dành cho Lê Dương Bảo Lâm. Xin mời bạn lắng nghe câu hỏi. Trong thi đấu quyền Anh chuyên nghiệp, hạng cân của võ sĩ hạng ruồi là bao nhiêu? Vô họng em luôn. Chị tập trung vào em nha. Hoang Chị mang là chưa? chị của em và em là em ruột của chị. Chị tin em câu này.
là cái này là đối kháng giữa hai người. Và khi cái môn này thì nó có rất là nhiều hạng nha mọi người nha. Hạng nặng, hạng nhẹ, hạng vừa, hạng ruồi, hạng siêu ruồi, hạng lông gà, hạng siêu lông gà. Em phải tìm hiểu mới nói. Nhưng mà mọi người siêu lông gà có không? Có không Trung? Em đâu có biết cái này câu hỏi của anh Lâm. Hàng ruồi, đây, phân tích là hạng nặng là 80 kg nha. Chị nhớ giùm em, tập trung giùm em. Hạng ruồi là từ 51 kg trở lên. Hạng long. Hạng lông là nhỏ hơn nữa là nó nhẹ. Chị thấy con ruồi với con lông cái nào nặng hơn? Nặng hơn đúng không? Thì cái lông là cái nhẹ nhất. Và nãy câu hỏi là tập trung vô hạng ruồi là bao nhiêu ký. Và câu trả lời cuối cùng của em là 51 kg. Chị phải tin em câu này bởi vì cha mẹ em là vận động viên Quyền Anh và thi đấu rất là nhiều và đấu trong nước và ngoài nước rất là nhiều. Wow, 51 kg là đáp án của Lê Dương Bảo Lâm. Xin hỏi Nam Thư, bạn có tin hay là không? Tin. Tin. Trời ơi, tin luôn. Sao đâu chị, nếu mà sai thì anh Lâm là cái hạng ăn gian nói dối hơn cái gì hết á. Đúng rồi. Và Nam Thư lựa chọn là tin. Đó là một sự lựa chọn. Chị tập trung vào em nha. Chị là chị của em và em là em ruột của chị. Em phải tin em câu này. Trời ơi, tin luôn. Chính xác. Chính xác. Yeah. Anh Lâm đúng là cái hạng đàng hoàng Tuyệt mà. vời. Rất đàng hoàng. Nghiên cứu kỹ đàng hoàng chứ không phải nó thùng nó đi. Hay quá là mời. Những cái lời nói đáng tin cực kỳ Mà luôn. ba mẹ em không có nha. Ok. Mẹ em bán nước mía ở nhà thôi. Như vậy là thêm một dấu ít nữa cho Nam Thư với một đường chéo rất là tốt. Võ sĩ hạng ruồi có cân nặng khoảng 51 kg. Quyền Anh là môn võ có các hạng cân thi đấu lớn nhất hiện nay, có tổng cộng hơn 10 hạng cân. Bây giờ tới lượt của Lê Lộc. Thì Lê Lộc biết mình phải có chiến thuật gì rồi chứ gì? Dạ, em xin chọn anh Quang Trung mà. Để chặn lại đường đi của Nam Thư. Có xác. Trong trường hợp mà Lê Lộc trả lời không chính xác thì Nam Thư không được ngẫu nhiên là dấu ít, mà Nam Thư phải trả lời chính xác thì mới được Dạ. cái dấu ít đó. Câu hỏi dành cho Quang Trung như sau: động vật nào có dấu vân tay giống con người nhất? Cái dễ quá à. Dễ không? Dễ. Đó là những con mà là tổ tiên của loài người. Đúng, mấy con linh trưởng đúng đồ rồi đó. Sai rồi mọi người ơi. Không có dễ dàng vậy đâu. Chứ sao nè? Trước khi con người mình tiến hóa thành con người hiện đại bây giờ thì vượn người là cái con gần nhất với mình đúng không? Tổ tiên. Nhưng mà không Không phải. Không bao giờ đơn giản vậy. Không có đơn giản như vậy mọi Đơn người. giản. Đó, nếu vậy hỏi làm chi? Vấn đề là như này, chúng ta bình thường ăn rất là nhiều đồ ăn. Đúng. Trong đó chúng ta thường sử dụng muỗng, đũa, dao, kéo này nọ là bình thường đúng không? Đúng. Nhưng mà có những cái loại bánh chúng ta phải bóc tay để ăn mọi người. Ví dụ như bánh cá, bóc tay mình ăn. Mình ăn bánh gấu, cái bánh gấu nó nhỏ bằng cái này đúng không? Bình thường bóc vậy đúng chưa? Dấu vân tay mình in như cái bánh gấu. Mà bánh gấu gì? Bánh gấu koala. Cho nên con gấu koala là có dấu vân tay gần với con người nhất. Trời ơi. Nói vậy cũng được luôn. Chỉ bóc vô nó in cái dấu vân tay vô đó. Harry biết câu này à? Em biết chứ. Vậy thì Harry nghĩ là Quang Trung đúng hay sai? Sai bét. Quang Trung, xin hãy chốt. Và em chốt đáp án là con gấu koala. Con gấu koala. Xin hỏi Lê Lộc là bạn có tin hay là không? Chắc chắn Lộc ơi, anh cho em ăn cơm hoài bà Lộc. là không. Không tin. Lựa chọn của Lê Lộc là lựa chọn. Mà bánh gấu gì? Bánh gấu koala. Cho nên con gấu koala là có dấu vân tay gần với con người nhất. Sai bét. Không. Lựa chọn của Lê Lộc là lựa chọn. Không chính xác. Lộc ơ. Dấu vân tay của koala rất giống con người khi soi dưới kính hiển vi. Các nhà khoa học cho rằng koala là tìm thức ăn bằng cách leo lên những nhánh cây nhỏ, vươn ra túm lấy nắm lá rồi đưa chúng vào miệng. Do đó vân tay phát triển để thích ứng với tập quán sinh hoạt này. Như vậy là gì thưa quý vị? Nam Thư đang đứng trước cơ hội
hoàn thành vòng này. Ủa là anh chị? Mang về 3 dấu ít. Và chắc chắn phải hỏi chứ, cơ hội chiến thắng mà. Bạn sẽ chọn Quang Trung. Quang Trung. Câu hỏi tiếp tục dành cho Quang Trung. Dạ. Công nghệ hiện đại Bluetooth được đặt tên theo vị vua nước nào? Này lòng nha. Thôi em nói ngắn gọn thôi. Nước Anh. Tại sao nước Anh? Tại sao là nước Anh đúng không mọi người? Quá đơn giản mà. Đó là tiếng Anh. Bluetooth. Ở trong đó có hai cái vế, hai cái âm thanh mình phát ra. Bluetooth. Cái tooth kia là đại diện cho cái âm thanh khi mà mình nhận được cái tín hiệu, nhận được cái dữ liệu từ cái máy truyền qua, nó tút tút là coi như nhận xong. Còn cái blue kia á mọi người, đơn giản chỉ là xanh thôi mọi người, và xanh thì mình bỏ chữ X đi là anh. Dạ. Wow, rất là hợp tình hợp lý. Nếu bây giờ Nam Thư lựa chọn không chính xác thì dấu O sẽ được đánh cho Lê Lộc ở vị trí của Quang Trung. Nên suy nghĩ cho kỹ. Kỹ. Có nghĩa là gì? Lúc đó là Lê Lộc đang có một cơ hội gặp gỡ Hồ Quang Hiếu lập tức. Đúng. Suy nghĩ cho kỹ nha. Và quyết định cuối cùng là Nước Anh. nước Anh. Nam Thư xin hỏi bạn, có tin hay là không? Cái tút kia là đại diện cho cái âm thanh khi mà mình nhận được cái tín hiệu tút là coi như nhận xong. Còn cái blue kia á mọi người, đơn giản chỉ là xanh thôi mọi người, và xanh thì mình bỏ chữ X đi là anh. Em không tin. Không tin. Và sự lựa chọn của Nam Thư là sự lựa chọn khiến cho Tĩnh Ca phải tiếc nuối. Và sự tiếc nuối đó sẽ dành cho Lê Lộc. Chính xác Nam Thư. Chính xác Nam Thư. Chính xác Nam Thư. Đáp án đó chính là đất nước Đan Mạch. Thuật ngữ Bluetooth được đặt theo tên của một vị vua Đan Mạch, vua Harald Bluetooth. Bluetooth nhớ luôn. Và Nam Thư đã chiến thắng và bước vào vòng đối đầu. Còn Lê Lộc Yeah. Có xe rồi Lộc ơi. Ủa Lộc. sao lẹ Có vậy? xe. Có xe rồi. Sao nhanh vậy? Lộc ơi, câu nãy mà em tin anh là xong rồi đó Lộc. Nghiệp quá à. Trời ơi, chơi chưa kịp hiểu gì luôn á. Chơi lại vòng nữa đi. Không sao, về coi chương trình là hiểu à. Dạ, BB đỡ xe đội nó mới hiểu. Hai chợ ngoại kìa. chở Chợ ngoại kìa. và Lê Lộc không ra về tay trắng, mang về giá trị tiền thưởng là 5 triệu đồng. Yeah. Và bây giờ trước khi đến với cặp thứ hai trong buổi tối ngày hôm nay, chúng ta cùng giải lao trong giây lát. Yeah. Chào mừng quý vị và các bạn đang quay trở lại với chương trình Chọn Ai Đây. Bây giờ cặp chơi tiếp theo đó chính là Chuân Vũ và Miu. Trời ơi, đẹp quá à. Lên đó chị. Dạ, cảm ơn hai chị. Đẹp quá. Trời ơi. Trời ơi. Thiệt luôn. Wow. Thông tin tỷ tỷ. Ôi, anh Giang ơi, nhìn hình ảnh đẹp lắm luôn á. Ở đây là ngoài hai One này, hai bà này cho cất hai bà này đi. Thế hàng bé vô. Đúng rồi. Đẹp quá trời ơi, lên đây nữa Ôi, nguyên xinh bộ quá. chung cư sáng liền. Nè, cất cái này vô mỏ nha. Mình chung từng với nhau á, anh muốn ăn cái cục tạ này không? Bình tĩnh. Hai bạn đã sẵn sàng chưa? Dạ rồi. Cuộc chơi vòng đấu thứ hai xin tiếp tục. Xin mời hai bạn Oảnh Tô Si. 1, 2, 3. Đồ sushi cũng dễ thương nữa. 1, 2, 3. Cưng kìa. 1. Thôi khỏi đi ha, khỏi đi. Sáng luôn. Hiếu thích ai chơi trước?
Ví dụ áo trắng giống em đi. Dạ. Ý có nghĩa là Hiếu không thích Chuân Vũ. Đâu có thì anh kêu chọn người nào chơi trước thì em chọn ngẫu nhiên thôi. Thích chị Mizu hơn. Rồi Mizu xin mời hãy chọn. Không lẽ không chọn Hồ Văn Hiếu đúng không? Anh Hiếu thì dù sao cũng đang cô đơn. Em cũng đang cô đơn. Wow. Trời đất ơi trời. Sao biết hay vậy? Hai người cô đơn thì sẽ rất là dễ để mà đồng cảm với nhau. Wow. Cho nên là mấy anh chị thông cảm. Cho em chọn anh Hiếu trước nha. Đây, câu hỏi dành cho Hồ Văn Hiếu như sau. Nước nào có nhiều sân bay nhất trên thế giới? Với một người đi du lịch gần 200 quốc gia thì chuyện này quá bình thường. Cái sân bay nhiều nhất là ở Trung Quốc. Bởi vì Trung Quốc cái dân số nó rất là đông. Thì cái mật độ sân bay nó cũng gần nhau. Ví dụ như là mấy trăm cây số rồi đã có một cái sân bay rồi. Thì cái diện tích Trung Quốc nó cũng rất là lớn. Nên là cái sân bay sẽ nhiều nhất thế giới. Đó là nước Trung Quốc. Xin cảm ơn. Và xin hỏi Mizu, cô gái xinh đẹp, Dạ. tin hay không tin Hồ Văn Hiếu? Giờ không biết chọn con tim hay là nghe lý trí đây nữa. Chọn giải thưởng. Em chọn anh Hiếu. Em sẽ tin anh Hiếu. Tin Hồ Văn Hiếu. Em có sai thì em chịu. Chúng tôi xin nhắc lại là khi chị Trang hỏi tin hay không tin thì mình nói là em tin hoặc không tin, chứ đừng có chọn Hồ Văn Hiếu. Dạ. Đây không phải là chương trình xa gần hẹn hò. Với giọng nói đầy cảm xúc, với khuôn mặt thật thà, thì Hồ Hiếu mang đến một đáp án là đất nước Trung Quốc. Và Mizu tin Hồ Hiếu. Chúng tôi xin chúc mừng hai bạn. Không chính xác. Đáp án là nước Mỹ 15.095 sân bay nhiều nhất trên thế giới. Mizu đã tin con tim mà không nghe lý trí. Như vậy khi Mizu chọn không chính xác thì nghiễm nhiên một vị trí O được đánh dấu ở vị trí Hồ Hiếu dành cho Chuân Vũ. Bây giờ tới lượt của Chuân Vũ. Xin mời bạn chọn vị trí là Anh. Dạ thường em chơi caro thì em sẽ đánh ở giữa đầu tiên. Cho nên là em sẽ chọn anh Lê Dương Bảo Lâm ạ. Hay quá em ơi. Lê Dương Bảo Lâm thân mến, con người có thể thở và nuốt cùng lúc ở khoảng thời gian nào của cuộc đời? Quá đơn giản. Bây giờ em suy nghĩ đi em bé đó. Mẹ mà cho con bú đó, em bé lỗ mũi rất là nhỏ luôn. Nhưng mà khi mà ngậm của mẹ thì em bé bú no sai, bú không thì hả ra, bú liên tục. Mà em bé vẫn không ngập thở, đúng không? Nhưng sau khi 2 tuổi trở lên thì ngay nè, khi mà mình nuốt thức ăn vô thì nó vô bao tử. Còn khi mình hít không khí vô, nó cũng một cái đường nó luôn mà nó vô phổi. Cho nên khi mà từ 2 tuổi trở lên có một cái vách ngăn ở đó nó bị rụng xuống bao tử chúng ta và nó không còn nữa, cho nên từ 2 tuổi trở đi là không còn khả năng nó được nữa. Hay quá vậy ta. Ủa anh ơi, nhưng mà tại sao khi mà sau 2 tuổi cái vết ngăn nó lại rụng xuống cái bao tử mà không rụng chỗ khác? Anh đang rụng ói ra ngoài em. Thì ví dụ anh rụng nó rớt Rụng đâu rồi cho nó lọt, nó rớt ra ngoài đi, mắc mớ gì tôi nuốt ngược vô trong chi vậy? Trời không, rụng vô bao tử thì nó sẽ ra ngoài mà mọi Tiêu quá người. luôn mấy em à. Đáp án cuối cùng là Khi 2 tuổi trở xuống là con người có thể vừa nuốt và vừa thở. Chuân Vũ thân mến, bạn có tin những gì Lê Dương Bảo Lâm vừa nói mà nói rất thuyết phục? Em nghĩ là nghe nó hơi vô lý nhưng mà nó rất là thuyết phục. Cho nên là em chọn không tin ạ. Không tin. Đây là một quyết định chính xác. Đáp án đó chính là dưới 9 tháng. Con người là động vật có vú duy nhất có thể thở và nuốt cùng lúc. Tuy nhiên từ sau 9 tháng tuổi, khả năng này dần mất đi do thanh quản tuột xuống để con người tạo ra nhiều âm thanh hơn các động vật khác. Như vậy, hiện tại là Chuân Vũ đang có 2 vị trí đường chéo dấu O. Mizu chỉ còn một cách duy nhất, đó là chặn con đường chiến thắng. Dạ đúng rồi, chỉ còn có cách là chọn chị Dạ thôi. Chị à, Du à, hai đứa mình bằng tuổi mà Du. Tại sao lại kêu tôi bằng chị? Tại sao vậy mọi người? Đó là sự tôn trọng với chị. Tại vì dù sao chị cũng có chồng với 2 con rồi, cho nên là mọi người tôn trọng. Có chồng là bị kêu bằng chị.
Chị Mỹ Du chỉ nói câu nè, chỉ còn cách chọn chị Dạ thôi. Trời, nghe câu đó mới đau lòng. Cái câu đó mới đau lòng á. Đây, hãy chứng tỏ cho người biết mình có giá trị đi Lâm Vĩ Dạ. Câu hỏi dành cho Lâm Vĩ Dạ. Khoảng cách tối thiểu giữa 2 lần hiến máu là bao nhiêu ngày? Đáp án của tôi là 45 ngày. Bởi vì máu của chúng ta có thể tái tạo lại sau 45 ngày nếu như ăn những món đồ ăn mà nó bổ cho máu. Ủa sao em nghe đồn là 3 ngày? Ê, Em nghe đồn 3 ngày. em ơi, 3 ngày là lăn kim. Ủa lăn kim hả? Cho lạnh mặt hả? Có và máu. đáp án con số Lâm Vĩ Dạ lựa chọn là 45 ngày. Mi Du thân mến, nếu Mi Du trả lời sai câu này thì Xuân Vũ không được một dấu O nữa mà phải trả lời thì mới có cơ hội chiến thắng. Dạ. Em muốn hỏi anh Hiếu là anh Hiếu thấy chị Dạ phân tích gì có hợp lý không anh? Trời ơi. Thấy cũng được. Trách nhiệm nằm trên vai anh Hiếu. Thì theo mình biết thì mỗi lần xét nghiệm máu á, là nó sẽ ra những cái tế bào máu mới á, để nó phát triển hơn. Thì 45 ngày chắc cũng ok rồi. Mi Du thân mến, Dạ. Mi Du tin hay không tin Lâm Vĩ Dạ? Thì anh Hiếu thấy hợp lý thì em tin. Tin. Ui trời. Đó rồi, đi vô 2 lần rồi. Mù quáng rồi nhá. Đam Tròn mê. con tim không thèm nghe lý trí. Và lựa chọn của Mi Du là lựa chọn không chính xác. Không chính xác. Thời gian giữa 2 lần hiến máu tối thiểu là 84 ngày. Bây giờ mới biết luôn. Ngày xưa Trấn Thành đã từng đi hiến máu 1 lần. Và người nhận máu đó là Lê Trường Bảo Lâm. Ủa, thiệt hả? Đúng. Cho nên giờ nói quá trời nói luôn đó. Cái anh Thành hiếm miếng máu của anh Thành hay sao á? Bây giờ cái vị trí của Lâm Vĩ Dạ là vị trí hiện tại đang để trống. Vì Mi Du chưa thể ngăn cản được Xuân Vũ. Mời Xuân Vũ. Dạ vậy em chọn chị Lâm Vĩ Dạ. Lâm Vĩ Dạ một lần nữa. Nếu lần này Xuân Vũ chọn và đưa ra đáp án chính xác, có nghĩa là cô ấy chiến thắng. Nếu không chính xác thì vị trí đó sẽ được đánh dấu X của Mi Du. Câu hỏi dành cho Lâm Vĩ Dạ. Tuyến đường đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh ngầm hóa lưới điện và cáp viễn thông là đường nào? Có một thời gian ở đoạn đường Đinh Tiên Hoàng cúp điện rất lâu. Hay quá. Trời ơi. Bởi vì sao? Bởi vì trong thời gian đó công ty điện lực họ đang sửa chữa điện. Họ đang cải cách hóa điện dây thành điện ngầm. Cho nên đáp án của tôi đó là đường Đinh Tiên Hoàng. Trời, nó xạo không chớp mắt luôn. Quá vô lý luôn á. Lâm Vĩ Dạ chốt đáp án cuối cùng là đường. Đó là Đinh Tiên Hoàng. Xin hỏi Xuân Vũ, bạn có tin hay là không tin Lâm Vĩ Dạ? Chắc em không tin đâu. Không tin. Lựa chọn của Xuân Vũ là một lựa chọn. Ở đoạn đường Đinh Tiên Hoàng họ đang cải cách hóa điện dây. Nó xạo không chớp mắt luôn. Chắc em không tin đâu. Không chính xác. Và chính xác đó là con đường Đinh Tiên Hoàng, Bình Thạnh. Người ta ở Bình Thạnh. Và một dấu X đầu tiên đã thuộc về Mi Du. Mi Du thở phào. Hay quá. Vậy là chương trình này là mọi người cố tình nói như vậy để cho tụi em không tin. Bây giờ em mới nhận ra. Là diễn xuất của chị Dạ thôi. Ví dụ tụi em ngồi đây để được nhận tiền mà. Tụi em là người chương trình cài vô mà chị. Vậy là bây giờ em sẽ bắt đầu dùng não để tham gia chương trình đây. Bây giờ bắt đầu Mi Du. Dạ. Hãy thay đổi tư duy. Dạ. Trai đẹp là gì? Là con muỗi bay ngang qua đập rớt xuống đất thôi. Trai đẹp bây giờ không còn ý nghĩa gì trong cuộc đời của Du nữa mọi người à. Em xấu nhất đám này chị. Thôi giờ Du đừng mê trai nữa, Du mê gái đi. Buka nè, hợp lý mà. Buka, dù sao thì chị em mình cũng đã có thân tình là những chiếc đồng mà chị hay gửi tặng em đó. Dạ. Chọn Buka. Buka. Chị hãy tin em. Câu hỏi dành cho Buka. Dạ. Tại sao hồng hạc trưởng thành lại có bộ lông màu hồng? Sở dĩ cái rông của nó màu hồng là tại vì nó rất là thích ăn hoa hồng.
Và những cái gì màu hồng thì nó đều ăn vào cả. Nó gặp cái gì màu hồng nó cũng mổ. Một lần nọ em đi Safari World ở Phú Quốc. Em gặp một bầy hồng hạc, lúc đó em mặc cái áo hồng. Trời ơi, nó dí em. Nó dí mà hên có cái hàng rào á chị, chắn lại được á. Không được dí nó cắn em rồi. Cái áo của em á, nó bay. Xong cái anh bảo, em mới chạy. Cái xong anh bảo vệ mới lại nói là em đứng xa xa ra đi. Mấy con hồng hạc nó thích cái gì màu hồng lắm. Con màu hồng lại nhào vô nó ăn à. Trời ơi, lúc đó xém bị hồng hạc ăn á. Vậy luôn hả? Anh thấy như là em đang tả em vậy. Đáng tin ghê. Trời ơi, cái mặt con bé giả chân luôn. Cái gì về màu hồng là phải tin em. Đúng rồi, em thích màu hồng. Đáp án cuối cùng em chọn là Thức ăn của nó ăn vô. Miyu. Dạ. Buka nói rằng do thức ăn. Thế gì? Miyu có tin hay là không? Anh Hiếu thấy sao anh? Nữa. Phải là anh Hiếu. Trời ơi, Vẫn còn mù quá. Chắc mình nghĩ là nó lớn lên rồi nó đổi lông chứ đâu phải thức ăn đâu ta. em không tin Buka. Tin anh Hiếu. Không tin. Trời ơi chị vẫn khẳng định là tin anh Hiếu. Chơi đẹp bây giờ không còn ý nghĩa gì trong cuộc đời của Du nữa mọi người à. Sự lựa chọn của Miyu là sự lựa chọn không chính xác. Trời ơi, cái này Jun biết. Ủa? Ăn cái đồng của chị thiệt hả chị Buka? Ủa nói khùng nói điên quá ra là thiệt ư? Màu hồng sáng của chim hồng hạc đến từ sắc tố đỏ cam được tìm thấy ở tảo, ấu trùng và tôm nước mặn, thức ăn chính của chim hồng hạc trong môi trường đầm lầy. Mình vẫn nghe lời trai là sao không? Em đã Sẽ không có cái đầm nào gửi về nhà cho em ở đâu nha Phu nha. Vô thấy chưa? Trong khi chị không bao giờ được một cái đầm nào hết. Bởi vì bên tiệm không có đầm mà lứa tuổi chị. Với việc không tin Buka thì một dấu O tròn to tướng đã thuộc về Jun Vũ. Cơ hội chiến thắng là đây. Jun Vũ xin hãy chọn. Đã chắc chắn là em phải chọn chị Harry Won rồi. Harry Won. Harry Won. Chúng tôi xin có câu hỏi dành cho Harry Won. Nghệ sĩ hài Lâm Vĩ Dạ có tên thật là gì? Dạ em đặt niềm tin ở chị đó chị. Ồ, nói chung là chị với Lâm Vĩ Dạ đã quay cái chương trình chung cũng là hơn 3 năm rồi, cho nên chị em cũng thân thiết lắm. Tại sao ba mẹ lại chọn cái tên Dạ cho Dạ là vì Dạ không bao giờ nghe lời. Đúng rồi. Ly. Để cho phải lúc nào cũng phải nói từ Dạ. Đó, Vĩ thì mình không biết Vĩ gì. Vĩ là dài. Vĩ là dài. Em không nghe lời ba mẹ một thời gian rất dài. Xong rồi ba mẹ đuổi em vô rừng ở một thời gian khá dài nữa nên lấy tên là Lâm Vĩ Dạ. Và Lâm là họ, nhưng mà tên giữa nó phải có cái tên. Bình thường con gái phải có đặt tên gì? Thị. Xuất sắc. Đấy, cho nên tên của Lâm Vĩ Dạ là Lâm Thị Vĩ Dạ. Ủa phải không ta? Em nhớ tên chị dài lắm rồi ta. Đây nè, cái tên thật của chị á, hồi nãy là nó hơi ngắn. Cái tên mà tên thật của chị á là Lâm về chơi thôn Vĩ ai kêu nấy dạ. Bởi vì quá dài không làm chứng minh nhân dân được cho nên là tôi cắt gọn lại chỉ còn 3 chữ đó là Lâm Vĩ Dạ. Jun Vũ, bạn có tin Harry hay là không tin? Đáp án là Lâm Thị Vĩ Dạ đúng không ạ? Đúng vậy. Em không tin. Đây là câu hỏi quyết định. Nếu như Jun Vũ chính xác thì Jun Vũ chiến thắng bước vào vòng đối đầu. Dạ. Và đây là một quyết định. Quyết định khiến cho Miyu Đi về. Đi về liền. Em có kêu xe. Em kêu xe. và đây là một quyết định chính xác. Dạ ơi, em tên là gì? Dạ, em tên là Lê Thị Vĩ Dạ. Họ Lê. Đã là như vậy. Hãy nói đôi chút về cái tên của mình. Dạ, tên của em là bởi vì ba em là người Huế cho nên là ba em rất là thích sinh con ra đặt một cái tên mang về Huế, về quê hương cho nên là lấy cái tên Thôn Vĩ Dạ đặt cho tên em. Đọc bài thơ Thôn Vĩ Dạ, Lâm. Sao anh không về chơi thôn Vĩ? Nhìn nắng hàng cao nắng mới lên. Hết biết á. Già ai trắng quá.
Xinh như ngọc, áo em trắng quá nhìn không ra. Ở đây sương khói mờ nhăn ảnh, ai biết tình ai có đậm đà. Như vậy là Xuân Vũ đã chiến thắng, sẽ bước vào vòng đối đầu. Và Miu sẽ dừng lại, ra về với 5 triệu đồng cùng với tình yêu thương từ Hữu Hiếu. Lên tỷ người ta kìa. Người ta thua 3 câu luôn á anh Hiếu. Đây là lúc phải chia tay. Chúng tôi đề nghị Hữu Hiếu hát cái bài mà ngày em đi con tim anh như thắt lại. Vô 2, 3. Ngày em đi con tim tôi như thắt lại, giọt nước mắt cô nén trong lòng. Thôi chia buồn cùng em, có 5 triệu được rồi, đi về xe cũng đủ rồi. Không. Rồi, bye. Ba anh chị hạnh phúc nha nha. như vậy chúng tôi sẽ không có Hữu Hiếu. Ủa Sao về? Ủa gì kỳ vậy? Sao vô lại rồi? Đi vô quay với anh còn vòng cuối nữa mà. không có, anh vẫn thấy vị trí đó được. Không phải nơi cái mặt tiền anh mướn mắc tiền mình ngồi đó cho đẹp. Như vậy là chúng ta tạm thời chia tay với Miu, rất tiếc. Và cũng xin chúc mừng cho Xuân Vũ bước vào vòng đối đầu. Thưa quý vị thân mến, trước khi đến với cặp đối đầu ngày hôm nay, chúng ta cùng giải lao trong giây lát. Chào mừng quý vị đang quay trở lại với chương trình Chọn Ai Đây. Hai nghệ sĩ của chúng tôi là Nam Thư và Xuân Vũ đang chuẩn bị đối đầu trực tiếp với nhau để lựa chọn ra người may mắn chiến thắng bước vào vòng chung kết. Bây giờ ai sẽ lựa chọn trước đi nào? Thôi em muốn chọn trước không? Chị mời em. Em ạ. Chọn trước đi em. Rồi em chọn đi em. Em lại chọn anh Lê Dương Bảo Lâm ạ. Đây. Nhanh vậy. Cảm ơn em. Câu hỏi dành cho Lê Dương Bảo Lâm. Động vật phát ra âm thanh lớn nhất hành tinh còn sống hiện nay chính là cá voi xanh, đúng hay là sai? Sai. Con vật mà phát ra âm thanh lớn nhất còn sống hiện nay chính là con quạ. Và đất nước Campuchia có một cái con quạ tượng trưng cho thần linh. Người ta không có tiêu diệt con quạ nha. Cứ mỗi buổi chiều về là tiếng quạ nó tụ hợp lại là nó to hơn tiếng phi cơ phản lực luôn. Wow. Đó. Mình thử đây, mọi người làm con quạ kêu thử coi sao. 2, 3. Có nghĩa là nó rất là lớn. Em nghĩ con quạ mà kêu vậy chắc em trầm nghĩ là cảm. cái đoạn này khán giả nên bấm tắt âm thanh. Cá voi xanh là Đáp án sai. xin hỏi Xuân Vũ, Lê Dương Bảo Lâm nói rằng là đáp án không phải là cá voi xanh. Bạn có tin Lê Dương Bảo Lâm hay là không? Dạ em tin. Tin. Thưa quý vị thân mến, lựa chọn tin Lê Dương Bảo Lâm là một lựa chọn không chính xác. Yes, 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 yes. Lừa lọc. Cá voi xanh là đáp án chính xác. Chính xác. Cá voi xanh là động vật phát ra âm thanh lớn nhất hành tinh. Tiếng của chúng thậm chí còn to hơn cả tiếng động cơ của máy bay phản lực. Thưa quý vị, nếu mà nói về động vật mà không tính là còn sống hay không sống, chắc là con khủng long gì đó ha. Khủng long. Nó gầm nữa ghê lắm. Dạ gầm thử dạ. Dạ đây. Ủa sao giống con ăn chó hả ta? Không mọi người ơi, chị dạ chị không biết khủng long ngày xưa làm sao. Chị mô phỏng mấy con khủng long đồ chơi của bánh mì với xá xị luôn vậy. Có mấy cái hình thái gì nè, sao Có mấy con nó biết đi nữa chứ gì nè. Ôi nhìn em ghê quá. Nhìn Lạp quá à. Lạp ơi Lạp. Nhìn Lạp như cô ma thon á. Lạp Quang Trung đặt cho em cái tên là khỉ Cần Giờ là đúng rồi. thấy chưa? Trung ơi. Dạ. Em dọn xuống đây ở đi, ở trên đó giống như lồng hoang vậy đó. Ở trên đây như là phim kinh dị á. Nếu như mà mọi người có để ý nhớ cái bộ phim mà Đi Tìm Nemo á,
cái con cá mà Dory đó nó có nói chuyện với con cá voi á trong một cái khoảng đại dương rất là sâu rộng, và nghe cái tiếng của con cá voi đó, cá voi nó lại nói nè. Anh Giang anh mệt không? Càng chứng tỏ những gì em nói là chính xác nha mọi người. Càng chứng minh những gì em nói là đúng. Ủa em thấy trong cái hoạt hình nó làm đầu ba mình đó. em thấy Ai phải làm vậy nè. ở trong cái hoạt hình á cái tiệm Nemo nó làm Mọi vậy người á. đừng quan tâm tới Quỳnh Lập nữa. Bây giờ Xuân Vũ trả lời sai thì nghiễm nhiên một dấu ít đã được đánh cho Nam Thư ở vị trí Lê Dương Bảo Lâm. Mời sự lựa chọn tiếp theo của Nam Thư là Anh Hiếu. Hồ Hoàng Hiếu. Em chưa chọn, em giao lưu. Miu khỏe không? Miu mới vừa đưa về rồi. Anh đưa về hả? Giờ còn em á, chồng mình đang chờ em đó. Chờ đưa em về thiệt hả? Thiệt. Dạ thôi em chọn Trung Phạm. Ok. Em làm việc rồi anh Giang à. Câu hỏi dành cho Xuân Phạm. Dung dịch nào sau đây dùng để loại bỏ lớp cặn trong ấm đun nước lâu ngày? A. Giấm ăn, B. Nước vôi, C. Muối ăn và D là cồn 70 độ. Những cái đồ ở nhà em mà nó bị reset là em dục theo một cái mới, chứ không có giờ mà em lấy cái mẹo gì cho mất công á. Nên nhưng mà em phải vận dụng kiến thức hóa học hồi xưa em học cũng khá giỏi. Rồi. Kim loại mà nó bị reset là sao? Oxy hóa. Đúng rồi, oxy hóa. Nó trở ở dưới là nó giống như là mà carbonate á, ở dưới đó. Carbonate hả? Rồi, nên để mà tống nó ra đó thì mình phải cần axit. Ở đó chỉ có giấm là axit thôi. Còn cồn không phải nè. Còn muối ăn là natri clorua cũng không phải nè. Nước vôi. Nước vôi thì cũng là bazơ, không phải. Thì đối với em nghĩ là Giấm. Giấm. Và lựa chọn cuối cùng. giấm. Giấm. Giấm là lựa chọn cuối cùng của Xuân Phạm, một tiến sĩ thông thái về vật lý hóa trị liệu. Và những lời Xuân Phạm là những lời khiến bạn tin hay là không? Em tin Trung Phạm. Tin. Tin em không? Chị tin em. Lựa chọn của Nam Thư là một lựa chọn hoàn toàn chính xác. Yeah. Lớp cặn trong ấm đun nước lâu ngày là hợp chất carbonate dạng MCO3 dùng giấm ăn CH3COOH để hòa tan carbonate thành muối tan và bị rửa trôi đi. 2 dấu ít dành cho Nam Thư. Wow. Thưa quý vị thân mến, với việc có 2 dấu ít thì có nghĩa là gì? Là Nam Thư đang tiến gần hơn tới phần thắng. Và Xuân Vũ sẽ chọn Tạo gián tiếp đang có giá mà. Dạ Hồ Quang Hiếu anh ơi. Rồi anh đưa em về luôn. về luôn. Chọn Hồ Quang Hiếu Lập ơi. Không em mới kêu rồi em chưa có chọn. Chưa chọn hả? Cứ làm vậy mà người ta mới không chọn đó. Tại vì nãy em thấy chị Miu hay tham khảo ý kiến anh, cho nên bây giờ em cũng muốn thử xem là anh có tư vấn cho em thật tình không. Thì nếu mà là anh thì anh chọn vị trí nào anh? Anh Hiếu, anh tỉnh táo lại coi hình kìa, ở đó là có em. Có anh Lâm rồi thì còn có bạn ở trên kia. Ok vậy em chặn Lập. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về vị trí Quỳnh Lập. Quỳnh Lập là một người rất là thông thái. Chưa chọn đó hả? Chưa. Đang có giá mà, đang có giá là tạo giá đi. Là hôm nay á, là em thấy là anh Lập có một trang phục gọi là nổi bật so với mọi người á, thì em không biết là có liên quan gì tới cái background đằng sau không? Lúc nào cũng nổi hơn người khác. Bây giờ xin hỏi Xuân Vũ là Nam Thư có 2 dấu rồi. Xuân Vũ em quê ở đâu? Dạ em ở Hà Nội anh. Hồi xưa thì Hà em Nội có à? một thời gian em qua Thái, em ở Bangkok á. Ở Bangkok. Thì đúng rồi, cái thời gian sinh sống và học tập Bangkok nó cũng khá là chưa dài. chọn đó mọi người, em mệt lắm rồi đó. Xuân Vũ em sẽ chọn ai? Dạ em chọn anh Huỳnh Lập. Chọn Huỳnh Lập. Trời. Thưa quý vị thân mến, Huỳnh Lập là một người rất hiểu biết về sân khấu, kịch cũng như điện ảnh cũng như hát bội cải lương tuồng cổ. Nên chúng tôi là những người của chương trình sẽ ưu ái cho Huỳnh Lập. Người sinh ra đầu tiên nhờ kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm là người nước nào? Mọi người thái độ gì vậy? Ủa chị Thư, sao chị cười em? Tại vì hồi nãy Lập mới nói là Lập không có thích tiếng khóc con nít, thì chắc chắn Lập sẽ không nghiên cứu về trẻ con. Ủa, câu hỏi chưa hết kết thúc mà. Người sinh ra đầu tiên nhờ kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm là người nước nào? A. Pháp, B. Mỹ và C là Anh. Mọi người ơi, mọi người quá xem thường em. Mình sống là mình nhờ những cái kiến thức xung quanh. Rồi, đây em xin trả lời nha.
cái gì nó cũng có cái lịch sử về quá khứ của nó hết. Thì cái ông mà ông phát minh ra cái ý tưởng này á, là ông này ông tên là Risniber. Rồi xong rồi đó ông phát minh ra xong, nhưng mà ông không có cái gì để mà ông thí nghiệm. Cái bắt đầu là ông qua bên là ông đó nước Pháp, ông đó là người Pháp. Xong rồi á ông kiếm hết tất cả bên nước Pháp thì không có cái gì để cho mà ông thí nghiệm hết trơn hết trọi á. Ông mới qua bên nước Mỹ, ông kiếm cái bình này, ông thí nghiệm, ông thụ tinh trong bình này. Rồi xong ông mới bắt đầu là ông đi qua Anh. Mà cái chuyện mà thụ tinh ra một con người á là nó làm ở Anh. Thưa quý vị, như vậy là chúng tôi sẽ kết thúc chương trình tại đây. Ủa mọi người ơi. Ủa em kể chuyện hấp dẫn lắm mà. Ủa sao vậy Giang? Chúng tôi hỏi là cái người được sinh ra từ ống nghiệm á. Thì đó Em thì đang đi đó. nói là cái người chế ống nghiệm chi vậy? Chế xong là cái ông mà bây giờ nó mới chế xong. nó vẫn nói. Cái phồ đó nó lớn lên và nó sinh ra một con người thì người đó được sinh ra ở Anh. Vô Rồi, yeah. Hay quá. đi về đi. Em làm ơi. Dạ. Ủa mọi người mới đi đâu về vui quá vậy? Kiếm nó ở trên đó đi, đừng kiếm nó xuống nữa. Đây đó vô duyên lầy đó. Sao? Lầy Trời ơi mọi người sao vậy? Em đi ra đi đã. Trời ơi. Em về. Ủa sao vậy chị? Bây giờ nè, đáp án cuối cùng là Nước Anh. người đầu tiên được Hồi nãy là từ bên Pháp. Biết ông rồi. qua Mỹ rồi. người đầu tiên được sinh ra ống nghiệm là ở nước Anh đúng không? Dạ. Rồi, Là câu chuyện dài quá em từ chối hiểu, em không tin. không tin. Chu Anh Vũ không tin. Nói cho nhiều vô người ta không tin luôn kìa, thấy chưa? Em thấy chưa? Và thưa quý vị, nếu bây giờ lựa chọn của Chu Anh Vũ là chính xác thì Chu Anh Vũ mang về một dấu O tròn ngay tại vị trí của Quỳnh Lập. Nếu là không chính xác thì Nam Thư sẽ tiếp tục được hỏi ở vị trí của Quỳnh Lập và chúng ta cũng tiếp tục mệt mỏi. Trời ơi, đừng hỏi nữa. Và lựa chọn của Chu Anh Vũ, lạy trời lạy Phật, cầu xin ơn trên cho chính xác giùm. Nếu không chúng em sẽ ngồi nghe giải thích nữa. Lựa chọn của Chu Anh Vũ là lựa chọn không chính xác. Ông trời ơi, ai rửa được nỗi oan này cho con? Em từ chối hiểu, em không tin. Ông chuyện nhiều quá. Tôi đề nghị tách sổ khẩu của Quỳnh Lập ra khỏi khu vực này. Đó là đất nước Anh. Louis Joy-Pro sinh ngày 25 tháng 7 năm 1978 ở Oldham, Greater Manchester, Anh. Là em bé đầu tiên trên thế giới sinh ra nhờ kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm. Bây giờ Nam Thư sẽ là người có cơ hội giành chiến thắng. Về luật chơi caro thì Nam Thư sẽ chọn Quỳnh Lập. Dạ đúng rồi. Quỳnh Lập được chọn. Tiếp tục câu hỏi dành cho Huỳnh Lập. Ai là người đầu tiên trở thành tỷ phú đô la Mỹ nhờ viết sách? Em biết nè, em trả lời cho lẹ được không chị Thư? Vô cái tầm kiến thức sâu rộng của em nữa rồi. Nếu mà nói về tiểu thuyết của nước ngoài nghe, có rất là nhiều tiểu thuyết nổi tiếng và nó cũng đã được làm phim rồi. Mà nói mà ai cũng biết ra đó là cái Harry Potter. Dạ. Cái cô nữ nhà văn đó tên gì á mới quan trọng, tại vì đang hỏi tên của nữ nhà văn đó. Thì cái tên nữ nhà văn nó có tên là T.K. Rowling. T.K. Rowling. Rowling là đáp án của Huỳnh Lập. Vậy thì Nam Thư có tin hay là không? Em tin Quỳnh Lập. Một là đưa Nam Thư bước vào chung kết. Hai là còn thời gian để cho Chu Anh Vũ sửa sai. Và câu hỏi vừa rồi đã khiến cho Nam Thư bước vào vòng đặc biệt.
Vào năm 2002, series Harry Potter của J.K. Rowling đã bán được hơn 175 triệu bản và được in thành 200 ngôn ngữ khác nhau, trở thành series tiểu thuyết bán chạy nhất mọi thời đại và vinh dự trở thành tiểu thuyết gia tỷ phú đầu tiên trên thế giới theo tạp chí Forbes năm 2006. Và thưa quý vị, như quý vị đã thấy, Hồ Uốn Hiếu đã gặp gỡ hai người cô gái đẹp, trẻ, và hai người cô ấy đều phải ra về. Hồ Uốn Hiếu là có cái mạng là đưa người thua về. Có mạng vậy. Vậy hả? Bây giờ em không về tay trắng, em sẽ về với 8 triệu đồng tiền thưởng kèm theo sự thù hằn của Hồ Uốn Hiếu. Kèm theo sự thù hằn của Hồ Uốn Hiếu. Ê, cái gì? Đang ra định đưa về nè. Làm như khoái người ta về lắm hay gì á? Không, em chỉ là sự lựa chọn thứ hai thôi. Mời Hồ Hiếu đến đây, hãy hát lại một bài hát như hồi nãy. Bài gì nữa? Làm live show hoài vậy? Hát đi, bài tiễn đưa khách đó. Người ơi có nhớ có thương một người. Còn đây đêm cuối nói cho cạn lời. Đêm cuối rồi em đi về. Anh nghĩ là cái lúc mà chào đầu thì cái câu hát nó rất là dài. Đến cái câu kết cuối chào Mizu rồi chào em, chào chất quất 2 câu rồi đi về đi. Thiệt, đàn ông gì kỳ á. Không, em hiểu là em chỉ là lựa chọn thứ hai vì lúc đầu người ta đã chọn chị Mizu rồi. Đúng. Người ta nói câu đó là đúng hay là sai? Đúng rồi, lúc đầu từ lúc đầu ánh mắt em đã chọn Mizu rồi, Hiếu à? Là chọn đầm trắng. Thôi nếu anh đã nói vậy thì anh đưa em về đi. Nắm tay nhau thật chặt, bước tay nhau thật lâu đi. Vậy sao không biết nhỏ nào yêu nữa. Như vậy là sau 3 vòng, vòng 1, vòng 2 và vòng đối đầu, chỉ có một mình duy nhất Nam Thư còn ở lại. Trước khi đến với Nam Thư cùng với vòng đặc biệt, mời quý vị cùng giải lao trong giây lát. Chọn ai đây? Thưa quý vị, vòng đặc biệt Nam Thư sẽ có một câu hỏi, sau đó chọn để tin hay không tin nghệ sĩ đó. Và mỗi nghệ sĩ đều có một phong bì, trong đó chính là giải thưởng của chúng tôi đã đưa họ từ trước. Anh tập trung trên Hiếu à? Anh Hiếu, còn nhớ gì chị Du hả? Còn nhớ gì chị Du hả? Không. Hiện tại trong tay Nam Thư đã có 10 triệu đồng tiền thưởng. Nhưng chúng ta chọn xong, chúng ta nghe câu hỏi và chúng ta tin hay không tin nghệ sĩ đó. Và nếu là chúng ta chính xác thì chúng ta sẽ được thêm tiền thưởng trong phong bì của nghệ sĩ đó. Mỗi nghệ sĩ đều có một giá trị tiền thưởng riêng. Có người là 1 triệu, 2 triệu, 3 triệu, 4 triệu, 5 triệu, cũng có người 10 triệu. Nếu chúng ta may mắn, 20 triệu trong tay là điều vô cùng đơn giản. Bây giờ xin mời hãy chọn vị trí nghệ sĩ. Em sẽ lắng nghe Lâm Vy Dạ. Chị em bánh bèo đừng làm tôi thất vọng nha. Ok yên tâm đi. Rồi đời Thua thì đi về thôi, còn chim owner. Câu hỏi cuối cùng, trên trái đất chúng ta đang sống, nước đóng băng. Vậy thì ở sao Hỏa, cái gì đóng băng? Hãy chọn em mà được rồi, mấy cái hóa học em rành. Mời Lâm Vy Dạ. Thường thì những lúc rảnh rỗi, Lâm Vy Dạ thường lên sao Hỏa chơi lên sân thượng để nghiên cứu về thiên văn học. Người ta có câu đàn ông như sao Hỏa, còn đàn bà như sao Kim. Bởi vì em luôn tâm niệm mình là sao Kim, cho nên em luôn muốn tìm hiểu là sao Hỏa tượng trưng cho đàn ông nó thần bí như thế nào. Và mỗi tối em thường dùng cái kính viễn vọng của mình đó, và cái kính đó tôi cũng hay để sử dụng là mỗi lần tôi đợi chồng tôi đi về, tôi nhìn từ xa coi ổng đi tới đâu rồi, để tôi dùng cái kính đó để tôi theo dõi và tôi nghiên cứu ở trên trời, đặc biệt là sao Hỏa. Nếu như mà ở trái đất chúng ta có 4 mùa xuân hạ thu đông thì chắc chắn trên sao Hỏa cũng có 4 mùa. Và mùa đông trên sao Hỏa thì cái gì sẽ đóng băng? Câu trả lời của tôi đó chính là CO2. Bởi vì sao? Bởi vì theo kiến thức về thiên văn học của tôi thì ở trên sao Hỏa khí CO2 rất nhiều. Và khi mà vào mùa đông thì cái CO2 đó nó sẽ có tạo ra một chất xúc tác làm cho nó bị đóng băng.
Và đáp án của tôi đó chính là CO2. Xin cảm ơn. CO2 là có tên gọi là carbon dioxide. Dạ. Wow. Tôi đã nghiên cứu rất nhiều. Rất thuyết phục luôn. Tức là Lâm Vĩ Dạ cho rằng là khí CO2. Nam Thư thân mến, bạn tin hay là không? Em tin lắm bây giờ. Và Nam Thư chọn là tin Lâm Vĩ Dạ vì tin rằng ở trên sao Hỏa CO2 bị đóng băng. Đó là một lựa chọn. Nếu chính xác sẽ mang về 10 triệu tiền thưởng cộng thêm phong bì của Lâm Vĩ Dạ đang giữ và nở mặt nở mày với gia đình mình. Dạ. Và đó là một lựa chọn. Đó là một sự lựa chọn. Không thể chính xác hơn. Chúc mừng. Không thể chính xác hơn. Chúc mừng. Hay quá. Trời ơi. Thưa quý vị thân mến, Hay quá. sao Hỏa là một hành tinh khắc nghiệt và lạnh lẽo, bao quanh là lớp khí quyển chứa 95% là CO2. Như vậy là Nam Thư 10 triệu cộng thêm một phong bì từ Lâm Vĩ Dạ. Tổng cộng mang về 14 triệu buổi tối nay dành cho Nam Thư. Hết sức là vui luôn. Hết sức là vui. Rồi, bây giờ chúng ta xem những con số còn lại. 10 triệu đang ở đâu? Quậy lên nào, em ơi. 10 triệu, chuyên phạt. 10 triệu nằm ở vị trí chuyên phạt. Thưa quý vị, như vậy là Nam Thư 14 triệu đồng, không hề nhỏ nha. Không hề 14 nhỏ. cũng được rồi. Giàu rồi, giàu rồi. Dạ rồi. Tụi em ăn gì đi? Kỳ này về giàu to. Và quan trọng là tối nay mình biết thêm nhiều kiến thức từ chương trình. Dạ đúng rồi anh. Ngày hôm nay cảm ơn tất cả mọi người rất là vui vẻ. Đặc biệt lời cảm ơn chúng tôi chân thành nhất gửi đến cho quý vị khán giả. Chương trình chúng tôi do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty Đông Tây Promotion thực hiện, được phát sóng vào lúc 21 giờ tối thứ ba hàng tuần trên HTV7. Xin chào và hẹn gặp lại. Trong cái chung cư 9 người của mình, ai Sao là anh? người không thể có điểm chê được? Anh Hiếu, anh Hiếu. Có người yêu chưa? Dạ chưa, em còn ngon lắm. Em thích tóc dài. Trời ơi. Ca sĩ chắc có tên thật là gì? Trời anh năm cô năm tháng tư bề dắt ai về chung đôi. Lúc mà 10 tuổi em bồng chắc. Lại bà nha, fan dắt quá đập đầu bà. Và lựa chọn của Trang Thí là một lựa chọn